Bé ơi nghe này, tiếng gì mà vang thế nhỉ? Một bạn xe đang chạy rất nhanh về phía chúng mình kìa. Là bạn gì nhỉ? À, đây là bạn xe cứu thương. Bé nói cùng bố nhé. Xe cứu thương, xe cứu thương. Bé nhìn xem, bạn ấy có màu trắng tinh này. Trên mình bạn ấy có một dấu thập đỏ to chưa kìa. Khi thấy dấu thập đỏ này, chúng mình biết ngay đó là bạn xe đi giúp các bác sĩ đấy. Trên nóc xe có cái đèn nháy màu đỏ và xanh. Chớp chớp chớp, đẹp chưa kìa. Bên trong bụng bạn xe có một chiếc giường nằm thật êm dành cho người ốm. Có cả các túi thuốc và bình oxy nữa đấy. Bạn ấy giống như một bệnh viện nhỏ di động, giúp đưa các bệnh nhân đến gặp bác sĩ thật nhanh để được chữa khỏi bệnh đấy. Bé ơi, khi gặp bạn xe cứu thương hú còi trên đường, chúng mình phải làm gì nhỉ? Đúng rồi, chúng mình phải nhường đường để bạn ấy đi trước nhé. Bé hãy cùng bố làm tiếng còi xe cứu thương nào. Bé giỏi quá, bé nhà mình bắt chước giống hệt bạn xe cứu thương luôn. Chúng mình cùng ngắm nhìn lại bạn xe cứu thương nhé. Hôm nay bé đã làm quen với bạn xe cứu thương tốt bụng rồi. Lần sau bố sẽ dẫn bé đi gặp thêm nhiều bạn xe khác nữa nhé. Chào tạm biệt bé yêu bé nhiều.